Xin chào, đã bao giờ bạn tự hỏi mắt mình hôm nay sao nhìn khác hôm trước chưa? Hôm nay nhìn ai đó từ xa thấy nhòe nhòe, mờ mờ. Phải khi họ di chuyển tới gần mới nhìn rõ, mới kịp chào hỏi. Sau nhiều lần như vậy mới lên Google tra cứu tìm hiểu, có phải chăng thị thực của mình kém đi, rồi tìm kiếm làm sao để biết cận thị. Ngày hôm nay khám phá tri thức sẽ chỉ cho bạn một phương pháp khoa học để kiểm tra mắt của bản thân một cách dễ dàng có bị cận thị hay không nhé. Các bạn nhớ là phải xem hết video thì mới hiểu được. Trước hết chúng ta cùng tìm hiểu cận thị là gì. Cận thị là một trong các tật khúc xạ phổ biến nhất. Người bị cận thường chỉ có thể nhìn rõ các vật ở gần nhưng khó khăn khi nhìn vật ở xa. Do hình ảnh quan sát được hội tụ trước võng mạc, vì vậy khi người cận thị nhìn vật ở xa thường phải nheo mắt. Các dấu hiệu cơ bản của cận thị: nhìn xa mờ, nhìn gần rõ hơn. Ban đêm và ở nơi có ánh sáng kém thị lực bị giảm rõ rệt. Mắt đặc biệt nhạy cảm với ánh sáng mạnh. Thường xuyên dụi mắt, chảy nước mắt và phải nheo mắt khi nhìn xa, nhất là sau khi đọc sách, nhìn vào màn hình điện thoại, máy tính, xem TV hay tập trung làm việc nào đó. Có cảm giác nhức mỏi mắt, đau đầu. Phải dùng tay dò chữ khi đọc tài liệu bởi vì khi chỉ đọc bằng mắt dễ bị lạc vị trí cần đọc. Đau mắt, mỏi mắt khi học tập, làm việc, lái xe hay tập thể thao. Sau khi nghỉ ngơi tình trạng này vẫn không thuyên giảm thì đây có thể là dấu hiệu bị cận nhẹ. Ở trên là chúng ta đã quan sát nhận dạng những dấu hiệu cơ bản xem có bị cận thị hay không. Còn sau đây admin sẽ giới thiệu một phương pháp khoa học để xem bạn có bị cận không nhé. Phương pháp là dùng bảng thị lực Snellen. Bảng này được bác sĩ người Hà Lan Herman Snellen tạo ra vào năm 1862. Cùng với bảng chữ E xoay theo 4 chiều được dùng cho trẻ em hoặc những người không biết chữ chỉ cần phải chỉ tay theo 4 hướng để đưa ra kết quả. Sau này còn có cả bảng dạng hình ảnh để thân thiện hơn với trẻ em. Và dựa vào các kết quả thu được mà bác sĩ có thể đưa ra các kết luận đến việc bạn có cần phải sử dụng thuốc hay bạn có cần phải đeo kính hay không. Bảng Snellen theo tiêu chuẩn sẽ hiển thị 11 hàng chữ in hoa. Dòng đầu tiên có một chữ cái rất lớn. Mỗi hàng sau đó có kích thước chữ cái càng nhỏ hơn. Người được kiểm tra sẽ đứng cách biểu đồ khoảng 6 mét tương đương 20 feet và đọc từ đó mà không cần kính hoặc kính áp tròng. Bài kiểm tra sẽ được thực hiện trên mỗi mắt bằng cách che một mắt và đọc ra dòng chữ nhỏ nhất mà bạn có thể thấy. Số đầu đề cập đến khoảng cách tính bằng feet mà bạn đứng từ biểu đồ. Số dưới cùng cho biết khoảng cách mà một người có thị lực bình thường có thể đọc cùng một dòng mà bạn đọc chính xác. Nếu một người có tầm nhìn bình thường sẽ đọc được các chữ ở hàng số 8 tương đương với 20 feet. Mắt bạn sẽ có tầm nhìn 20/20. Nhưng nếu mắt có tật hay vấn đề khác thì chỉ có khả năng đọc rõ nhất ở hàng số 5. Chẳng hạn ta có thể nói rằng bạn có khả năng đọc được chi tiết ở vị trí 20 feet tương đương người bình thường đọc cùng chi tiết ở vị trí 40 feet. Còn các dòng 9, 10, 11 thì ít được sử dụng vì nếu bạn đọc được các dòng đó ở vị trí 20 feet mắt bạn được coi là có tầm nhìn tốt hơn 20/20. Trước thời điểm biểu đồ này ra mắt thì cách kiểm tra thị lực ở trong tình trạng mạnh ai nấy làm. Việc sử dụng bảng Snellen giúp hệ thống hóa và đồng nhất kết quả giữa tất cả các phòng khám mắt và nhà sản xuất kính mắt, giúp giảm rất nhiều thứ như thời gian và tiền bạc của người đi kiểm tra thị lực cũng như của các nhà sản xuất kính mắt. Điều này lại càng quan trọng hơn trong thời điểm cách mạng công nghiệp những năm cuối thế kỷ 19, khi các việc làm đòi hỏi phải có thị lực tốt ngày một nhiều. Ngày nay để chắc chắn hơn bạn nên đi kiểm tra thị lực mắt định kỳ 6 tháng một lần để giữ gìn đôi mắt sáng khỏe. Trên đây là cách đơn giản và khoa học để nhận biết mình có bị cận thị hay không. Ở video tiếp theo chúng mình sẽ nói rõ hơn về phân loại cận thị và các phương pháp để hạn chế cận thị cho giới học đường. Nếu các bạn có phương pháp gì để nhận biết cận thị hay hơn, xin để lại bình luận ở bên dưới. Nếu video của chúng mình thực sự hay bổ ích, bạn hãy chia sẻ cho người thân và bạn bè biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.